tuyệt vời khi mà được ở lại đây ngày hôm nay. It's very difficult for me to follow the stories that we just heard that were so special and powerful and impactful. Rất khó cho tôi để mà theo dõi được tất cả những câu chuyện vừa được kể ra trên sân khấu, rất là sâu sắc, rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Son, I was hoping to give you a hug. Maybe I can later. They pulled me backstage, but thank you for your story. Cảm ơn tất cả các anh chị em đã có câu chuyện hết sức là tuyệt vời và tôi muốn ôm tất cả mọi người. I wish I had given you time. I wish I spoke more Vietnamese. Ước gì tôi biết được tiếng Việt nhiều hơn. But I'm grateful for my translator. You are a super stud. Cảm ơn rất nhiều. Nhưng mà cũng xin cảm ơn anh phiên dịch rất là giỏi đã dịch được. And I'm deeply humbled to be able to share with you tonight. Hôm nay thì tôi rất là vinh hạnh được chia sẻ với các bạn. And I want all of you to know, everyone that's been here for a while, and if you're brand new, I take this responsibility very seriously with your time. Và đối với cả tất cả những anh chị em đã quay lại đây cũng như là các anh chị em lần đầu tiên đến đây thì các anh chị em cần phải biết rằng tôi rất là có trách nhiệm, tôi thực sự rất là quan tâm và có trách nhiệm cao trong cái buổi ngày hôm nay. I'd like to thank all of the leaders for your trust and invitation. Và tôi trân trọng thời gian của các bạn và cảm ơn tất cả các lãnh đạo ở đây đã có sự tin tưởng và lời mời đối với tôi. And for your friendship. Và cảm ơn vì tình bạn. So tonight we're here and now my slides have been translated into Vietnamese, so I don't know what they say. Bây giờ thì slide nó có một cái thách thức bởi vì nó dịch được hết sang tiếng Việt rồi cho nên không biết nói cái gì. And I'm inviting you tonight to either commit, và tôi mời các bạn ngày hôm nay hoặc là chúng ta cam kết, and that would be for new people. và đó là những người mới. Recommit, hoặc là chúng ta tái cam kết. and that's what I have to commonly do. Giống như là tôi đã cam kết với tất cả chúng ta. Or we sincerely wish to leave you better. Even if this isn't for you, we want this time that you spend with us to leave you better. We know that you will leave us better. Và thậm chí là sau cái chương trình này, các bạn chưa phải đồng hành với Newskin, nhưng chúng tôi cũng hy vọng chúng ta cũng sẽ rời khỏi cơ hội này, rời khỏi sự kiện này một phiên bản tốt hơn. So this is the first time that I have traveled internationally since 2019. Từ 2019 đến giờ thì đây là lần đầu tiên tôi đi du lịch ra nước ngoài, ngoài nước Mỹ. Yeah. And I shouldn't say this, but it's true. I'm nervous. Có lẽ tôi không nói điều này đâu, nhưng mà thực sự là tôi rất đang run đấy. I remember being nervous the first time that I did this. Có thể là tôi nhớ lần đầu tiên tôi run là khi mà lần đầu tiên ở trên sân khấu. I remember being nervous the first time I did a Zoom meeting. Và lần đầu tiên tôi run khi mà thực hiện cuộc gọi qua Zoom. And then Zoom became my best friend. Và dần dần Zoom trở thành người bạn tốt nhất của tôi. Because I could be in my underpants and talk to people all over the world. Bởi vì tôi có thể mặc quần đùi và nói chuyện với mọi người khắp nơi trên thế giới. How many of you set your underpants on Zoom? Có bao nhiêu bạn thì có thể là chúng ta ở bên dưới thì có thể là mặc rất là khiêm tốn và it's interesting because the world is kind of moving again in this cycle that we see where there's uncertainty all around us. Rất là thú vị khi mà thấy rằng là thế giới cứ đi theo những cái chu kỳ và luôn luôn có cái sự không chắc chắn nó diễn ra. And that uncertainty, especially during COVID time, I believe brought us together more than ever before. Và thực sự cái sự không chắc chắn trong cái thời điểm Covid nó lại mang chúng ta gần hơn so với bất cứ thời gian nào khác. And I truly believe that what we offer, one of the important things that we offer with New Skin is certainty.
Và tôi có niềm tin sâu sắc rằng những gì mà chúng ta có với cơ hội Nu Skin chính là cái sự chắc chắn. So, for those of you that don't know me, let me briefly introduce myself. This is some of my family when we were young. Và xin phép được giới thiệu một đôi chút về bản thân đối với cả những anh chị em chưa biết về tôi. Và đây là một số thành viên của tôi, thành viên của gia đình tôi khi mà tôi còn nhỏ. There are actually 6 children in my family that I grew up in, 4 girls and 2 boys. Thực tế thì gia đình tôi có 6 anh em và có 4 người chị em và 2 anh trai. And my mother and father were educators, school teachers. Và bố mẹ tôi thì là giáo viên. And this is me right here. So handsome. Và Right? tôi là những cậu bé đẹp trai ở bên này. This was when I started dreaming about big cars. Lúc này thì tôi bắt đầu ước mơ về những cái xe rất to. Because we would go to church in that little car with all 8 people in my family. Bởi vì thời gian đó thì cả gia đình tôi 8 người đi nhà thờ ở trên cái xe bé xíu thế thôi. And since my Nu Skin journey, my life has changed. It's very different than it was. Và khi mà tôi tham gia vào cơ hội Nu Skin thì cuộc đời của tôi thay đổi rất nhiều. And any of my friends that have been in the company for a while with me, they've seen these pictures. Và tất cả những người bạn của tôi đã tham gia vào cơ hội này một thời gian rồi thì đều đã được thấy cái hình này rồi. But since these pictures were taken, my life is completely different, fundamentally different. Nhưng mà từ khi chụp những bức hình này thì cuộc đời của tôi đã thay đổi hoàn toàn. And I don't want to depress you, but this is an amazing life that I have. Thực sự tôi không muốn tạo ra áp lực cho các bạn đâu, nhưng cuộc sống của tôi hết sức là tuyệt vời. But since I was here last in Vietnam, I lost my father. Nhưng mà từ cái lần mà tôi ở Việt Nam trước đây đến lần này tôi đã mất đi người cha của mình. My dad's here in the middle picture there. Và bố tôi thì đứng ở giữa tấm hình này. I was divorced. Tôi thì đã ly dị rồi. And I went through some health challenges. Và tôi cũng có một số những cái thách thức về sức khỏe. But now my life looks very different than any dream board I ever created. Nhưng mà cuộc sống của tôi bây giờ thì khác hẳn so với bất cứ một cái tấm bảng ước mơ nào mà tôi đã tạo ra. But like most of you, I'm sure, when life presents unexpected things, I ended up being more grateful for what I didn't think I would ever want. Nhưng mà cũng giống như các bạn thôi, khi mà cuộc sống đưa cho chúng ta những cái điều mà bất ngờ thì tôi lại càng biết ơn những cái gì mà tôi đang có. And so I now have several children. I have these two beautiful kids here up in the right, and this is my niece here. Và bây giờ thì tôi cũng có một số đứa con, đây chúng ta thấy là có 2 đứa con của tôi và đây thì là một đứa cháu. They're my adopted children. Đó là những đứa con nuôi. I started with teenagers. Và tôi bắt đầu với những em bé vị thành niên. Both of them moved in with me when they were 14 years old. Và cả hai thì đến sống với tôi khi mà ở tuổi 14. And I have 3 dogs. Tôi có 3 con chó. The reason that's interesting is that I was never an animal person. Cái điều này nó rất là thú vị bởi vì trước đây tôi chưa bao giờ là người yêu động vật cả. But the animals bring me a lot of joy. Nhưng mà những con vật nuôi mang lại cho chúng tôi rất là nhiều niềm vui. And they pee on very expensive rugs sometimes. Thực sự thì chúng tè ra những cái thảm rất là đắt tiền. So my story, very simply, I was a millionaire and bankrupt twice by the time I was 27 years old. Câu chuyện của tôi thì đơn giản thôi. Đã 2 lần tôi là triệu phú đô la và bị phá sản trước tuổi 27. And this picture of me, I'm sleeping back on my parents' floor. Hình này của tôi là cái hình mà tôi đang nằm dài ở nhà của bố mẹ tôi. This was 2003. Năm đó là 2003. And the other person that you see here is Nathan Ricks. Và người đàn ông bên cạnh đó là Nathan Ricks. And in the one picture, I have a cell phone and a book, as you can see. Và hình này thì các bạn thấy là tôi đang nghe điện thoại và đọc sách. But I had lost everything. Lúc này thì tôi đã mất đi tất cả mọi thứ. And mostly I had lost hope in my life. Và
Nói chung là tôi đã mất đi toàn bộ hy vọng trong cuộc sống của mình. I would love for you to remember what my dad taught me. Và tôi cũng muốn các bạn nhớ lại những cái điều mà người cha đã nói với tôi. He would often say, Kenton, show me your friends and I will show you your future. Bố tôi hay nói rằng, Kenton, cho bố biết những người bạn của con thì bố sẽ cho biết tương lai của con như thế nào. So at one of the worst moments of my life, I met one of the most important mentors of my life. Và tại cái thời điểm tồi tệ nhất của cuộc đời tôi thì tôi lại gặp được những người thầy tuyệt vời nhất trong cuộc đời của mình. And I knew Nathan Ricks because he lived in a magnificent home in the area that I lived in, that I grew up in. Và tôi biết Nathan bởi vì ông có một cái ngôi nhà lớn nhất ở trong cái khu vực mà tôi lớn lên. And I originally tried to recruit Nathan, who lived in the New Skin Mansion. Và đúng theo nghĩa đen thì tôi cố tuyển dụng Nathan khi mà ông đang sống ở trong cái ngôi nhà, cái lâu đài của New Skin. I wanted to meet him, of course, because he was successful. How many of us want to be around successful people? I did. I had to meet him. Chắc chắn là tôi phải gặp Nathan rồi, bởi vì chúng ta đều muốn gặp những người thành công, đúng không? Và tôi chắc chắn là tôi muốn gặp Nathan. And I was talking about him all the time until I was able to have a lunch appointment with him. Và tôi luôn luôn tìm cách để nói chuyện với ông, và tôi đã tìm cách để mà hẹn ăn trưa với ông. I was 25 at the time and I was really full of energy and I was going to recruit him away from New Skin into my company. Lúc đó tôi 25 tuổi, tràn đầy nhiệt huyết, và tôi hy vọng là tuyển dụng được Nathan, là một huyền thoại của New Skin, tham gia vào mạng lưới của tôi. And he asked me, Kenton, what is this all about? Tell me about this opportunity. Và lúc đó thì Nathan nói với tôi rằng, Kenton, đây là cơ hội gì vậy? Hãy chia sẻ với tôi về cái cơ hội của bạn đi. And for every question he asked, I had the same answer. Và đối với bất cứ một câu hỏi nào mà ông hỏi thì tôi có cùng một câu trả lời. He said, what's the company like? Và ông hỏi, công ty này như thế nào? And I said, it's just like New Skin, only better. Và tôi nói rằng nó giống như New Skin nhưng mà nó tốt hơn. How's the compensation plan? Just like New Skin, only better. Chính sách trả thưởng như thế nào? Cũng giống như New Skin nhưng mà tốt hơn. How about the products? What kind of products do you have? Oh, they're just like New Skin, only better. Vậy thì sản phẩm như thế nào? Thì cũng giống như New Skin thôi nhưng mà chắc chắn sẽ tốt hơn. And when I was finished, he looked at me and he said, "Are you finished?" Và khi mà tôi kết thúc thì ông nhìn tôi và nói rằng, And I clapped my hands and I said, "Yeah, are you ready to sign up?" và tôi bắt đầu tôi vỗ tay và nói với ông rằng, đúng rồi, hết rồi, anh đã sẵn sàng tham gia chưa? He was looking at me like, "Oh, Lord." He pointed at me and he said, "You know, I really like you." Và ông bắt đầu lắc đầu và nói, ồ trời ơi, biết không, tôi rất là thích cậu. But I have bad news for you. Your company will be bankrupt in 5 years. Nhưng mà tôi có tin buồn cho cậu đây, công ty của cậu sẽ phá sản trong 5 năm tới. Now, I was 25. I had a huge ego because I knew everything, right? At 25, you know everything. Lúc đó tôi 25 tuổi và cái tôi của tôi cực lớn và tôi không sợ gì cả. And I'd already been a millionaire twice. Lúc đó tôi đã thành là triệu phú đô la 2 lần rồi. That's record. Đó là kỷ lục đó. This Nathan guy doesn't know me. Cái chàng Nathan này chẳng biết gì về tôi cả. So we parted ways. I remember handing in my business card and leaving thinking that guy doesn't know anything. Và lúc đó thì chúng tôi chia tay nhau, và tôi nhớ là tôi bắt đầu đưa cho ông cái cáp và tôi nói rằng là anh này chẳng biết gì về tôi rồi. And actually he was wrong about that company. Nhưng mà thực tế thì Nathan đã sai về công ty này rồi. That company went bankrupt in 2 years. Chỉ có 2 năm thôi công ty đã phá sản. And after that company went bankrupt and I was devastated, I was sleeping on my parents' floor. Và sau khi mà công ty đó phá sản và tôi bắt đầu mất hết cả niềm hy vọng và thất vọng, và tôi đã nằm trên sàn nhà của bố mẹ tôi. And Nathan begins to call me. Lúc đó Nathan bắt đầu gọi điện cho tôi. Hey Kenton, I have an opportunity for you. Kenton à, anh có cơ hội cho cậu đây. It's just like New Skin, only better. Giống như New Skin nhưng mà nó tốt hơn đấy. In fact, it is New Skin. Nhưng mà trên thực tế thì chính là New Skin. And without going deep into detail,
I finally broke down and told Nathan that I felt like a failure. Nhưng mà không cần phải nói vào chi tiết thì lúc đó tôi cảm thấy tan vỡ và tôi nói với Nathan cảm giác như tôi là một người thất bại vậy. I heard some similarities in the story. I was depressed. I felt like a failure. I felt like, there was no purpose for me to live actually at that time. Lúc đó thì cũng giống như câu chuyện mà anh Sơn đã chia sẻ, tôi rất đồng cảm thấy rất là thất vọng, cảm thấy là thất bại hoàn toàn và không còn cái lý do, không còn cái hy vọng nào nữa. I want you to pay close attention to what Nathan said next to me. Bây giờ anh chị em mình hãy tập trung chú ý xem những gì mà Nathan đã nói với tôi. Because if I could sit individually with each one of you in this room, bởi vì nếu như tôi có thể ngồi với từng anh chị em mình ở trong phòng này, and I wish I could, with you in the back or you in the middle, bất kể anh chị em mình đang ngồi ở cuối kia hay là ở giữa này mà tôi nói chuyện riêng với từng người, I would tell you what Nathan told me. He said, Kenton, you're already successful. thì tôi cũng nói những gì mà Nathan đã nói với tôi. Nathan nói rằng, Kenton, cậu đã thành công rồi. You have unlimited potential. Cậu có cái tiềm năng vô hạn. You've just been in the wrong vehicle. Cậu chỉ có cái phương tiện sai thôi. And he said, if you will allow me to teach you, nếu như cậu cho phép tôi dạy cậu, you can do anything you want in this world. Cậu có thể làm bất cứ những gì mà cậu muốn trên thế giới này. So this is how I was feeling, and I wonder if someone in this room feels this way. Whether you're here on the front row or you're somewhere in this audience. Và đó là những gì mà tôi cảm thấy, và tôi cũng thấy là có thể là chúng ta ở đây, bất kể anh chị em mình đang ngồi ở hàng đầu đây hay là ở hàng cuối kia, có thể là có những cảm xúc tương tự. It's okay to be skeptical. Cái việc mà chúng ta có sự nghi ngờ thì cũng không sao cả. In fact, whether you've been here for 10 years or only 10 minutes, I want you to be skeptical this weekend. Bất kể chúng ta có mặt ở đây 10 năm rồi hay là chỉ có 10 phút thôi, thì chúng ta cũng nên nghi ngờ ở trong cái cuối tuần này. To me, skeptical means that you're willing to ask difficult questions. Đối với tôi, nghi ngờ có nghĩa rằng chúng ta sẵn sàng đặt ra những câu hỏi hóc búa. I'm the final speaker tonight, and when you go back to your room, I want you to take some time and write down for you the difficult questions that you have. Và tôi sẽ là người diễn giả cuối cùng ngày hôm nay, và đêm nay chúng ta hãy về phòng và viết lên tất cả những câu hỏi khó nhằn nhất của mình. And I want you to pay close attention this weekend, because I believe that by the end of the weekend, all of the difficult questions that you have will be answered. Và chúng tôi cũng muốn tất cả anh chị em mình chúng ta hãy tập trung hết sức vào cuối tuần này, bởi vì sau đó tất cả những câu hỏi khó đó đều sẽ được giải đáp. It doesn't mean you won't have more questions. Không có nghĩa rằng chúng ta sẽ có nhiều câu hỏi hơn đâu. But hopefully you'll be somehow like I was, confident enough to change my life and begin to take action. Mà tôi hy vọng rằng chúng ta sẽ đủ tự tin giống như tôi để mà chúng ta bắt đầu thay đổi cuộc sống của mình. By the way, here's my Farmanex BMW. Và nhân tiện đây là chiếc xe Farmanex. This is right. BMW của tôi. This is right after I started in Nu Skin. We were focused on the Farmanex products, and I had my license plate say Farmanex so that I knew everyone that ever met me or ever saw me knew that I was the Farmanex man, not the Nu Skin man. Và ngay khi tôi bắt đầu công việc Nu Skin thì tập trung vào sản phẩm Farmanex, và lúc đó thì tôi mua một cái xe và có cái biển số có chữ Farmanex để tôi biết thấy rằng là tất cả mọi người khi mà biết đến tôi, họ không biết tới tôi là Nu Skin đâu, mà họ biết tới tôi là một anh chàng Farmanex. I'm going to talk to you briefly about these 5 points, these 5 key principles. Tôi sẽ nói rất là nhanh về 5 cái điểm, 5 cái nguyên tắc chính. These 5 fundamentals that changed everything for me. 5 cái điểm cơ bản đã thay đổi mọi thứ đối với tôi. These are the things that Nathan told me were missing from my previous efforts. Và đây là những điều mà Nathan nói với tôi, đó là những thứ mà cơ hội trước đây của tôi không có. I hope you're familiar with some of these.
Tôi hy vọng rằng chúng ta đã quen thuộc với một số những cái điều này rồi. By the way, my mom and dad were school teachers, and I have 4 brilliant sisters, and I was a terrible student. Và bố mẹ tôi thì là giáo viên và bốn chị của tôi rất là giỏi, nhưng mà tôi không giỏi lắm. I have ADHD, which means that I don't really like to pay attention. Tôi là người bị bệnh tăng động giảm chú ý, bởi vì tôi rất là khó tập trung. And I was dyslexic, which is my switching words and letters, you know. Và tôi còn bị bệnh khó đọc nữa cơ. But because of that, my brain, I have to make things very simple. Nhưng mà vì lý do đó cho nên là trong đầu của tôi phải làm cho mọi thứ trở nên thật đơn giản. And so when you hear this first point, trends, the way I learn is I want to know what's important about this that will help me. Và khi mà chúng ta nghe đến xu hướng thì trong tôi nghĩ rằng là ở trong này có cái gì quan trọng mà nó mang lại lợi ích cho tôi. So trends, this slide said trends are your friends. Trends are things that create so much demand, like in this picture, people standing in line. Và trong này nói rằng xu hướng chính là bạn, bởi vì xu hướng là cái gì đó tạo ra rất là nhiều nhu cầu của mọi người và cho thấy là mọi người đang xếp hàng dài để mà mua một cái gì đó. That you don't have to sell or convince anyone that they need it. Chúng ta không cần phải đi bán hay là chúng ta đi thuyết phục mọi người là mọi người phải mua cái gì đó. I didn't want to sell or convince anybody. Tôi không muốn bán hay là thuyết phục bất cứ ai. My heart is I want to help connect people with what they really want. Trái tim của tôi thì luôn mong muốn kết nối mọi người đến với những gì mà họ thực sự mong muốn. We don't have to convince many people or anyone. Chúng ta không phải thuyết phục hoặc là bán cho bất cứ ai. That being healthy and looking young and fit is something that they want in their life. Rằng là mọi người cần phải trông khỏe hơn, sắc đẹp tốt hơn ở trong cuộc sống của họ. The second point, exclusive technology. Điểm thứ hai chính là công nghệ độc quyền. This is like having the only bottle of water in a desert. Điều này cũng giống như là có một cái chai nước duy nhất ở trên sa mạc. No one cares about price if Không you're ai the có- only one in the market. Không ai quan tâm đến giá nữa khi mà chúng ta là duy nhất ở trên thị trường. Because of Nu Skin's innovation curve and the investment that we make, we consistently are market leaders in exclusive technological advancements. Bởi vì Nu Skin có cái quy trình sáng tạo và tập trung vào những cái sản phẩm độc quyền và có những công nghệ độc quyền và trở thành số 1 ở trên thị trường. What makes that good for me? I don't have to compete with anyone. We're the only ones in the world that have the Lumi Spa. Điều gì mang lại lợi ích cho tôi? Bởi vì tôi không phải cạnh tranh với ai cả và chúng ta là công ty duy nhất ở trên thị trường có cái máy rửa mặt Lumi Spa Or age lock. hoặc là công nghệ ấy. All of that innovation and investment into technology creates barriers of entry and protect the opportunity for us. Tất cả những cái đầu tư vào công nghệ đó đã tạo ra một cái hàng rào cản cho các đối thủ cạnh tranh để mà chúng ta có thể kinh doanh trên thị trường. Already tonight we've heard several stories that were pulling at my heartstrings about people that want to be with their loved ones, their children, their family. Tất cả trong chúng ta được nghe những câu chuyện tối nay về những câu chuyện đã chạm đến trái tim của tôi là các anh chị trên này muốn có nhiều thời gian hơn cho người thân yêu của mình. I know that money isn't everything, but it can buy time for us. Tôi biết tiền không phải tất cả, nhưng mà có thể mua được thời gian của chúng ta. And part of the reason that this vehicle is so dynamic is because of this third point, consumable products. Và cái lý do mà giúp cho cái cơ hội này trở nên rất là năng động, đó chính là cái điểm thứ ba này, đó chính là những cái mô hình đăng ký cái sản phẩm tiêu dùng. Nu Skin is the only company in the beauty world that is taking innovative technology. Công ty Nu Skin là cái duy nhất ở trên thị trường có cái công nghệ về làm đẹp, Pairing that with artificial intelligence to make it smarter every time you use it. và công nghệ đó thì ứng dụng
cái trí tuệ nhân tạo để làm cho cái sản phẩm ngày càng thông minh hơn. And then partnering all of those exclusive technologies with something that is highly consumable. Và kết hợp cái điều đó với một cái cơ chế cho phép mang lại cái sự tiêu dùng liên tục. This allows us, as we build this business right with integrity, Điều này cho phép chúng ta khi mà chúng ta xây dựng công việc này đúng đắn cùng với sự chính trực, to generate a great customer relationship. mang lại cho chúng ta một cái mối quan hệ hết sức là tuyệt vời với khách hàng. And to have that customer continue to use our products and services and technology over months, years, decades, and in the case of many of my customers, nearly 2 decades of product usage. Và giúp cho người khách hàng đó dùng những cái sản phẩm dịch vụ một cách liên tục, hàng tháng, hàng năm, hàng thập kỷ, và đối với tôi đó là hơn 20 năm rồi. So when we think about the time it takes to acquire a customer, I'm able to build a customer relationship and potentially have that relationship last for years and years and years, which provides time. Và suy nghĩ về thời gian đi, dành thời gian xây dựng cái mối quan hệ khách hàng đó và giúp mang lại khách hàng đó hàng năm trời, rất là nhiều năm, và chính cái điều đó mang lại thời gian cho chúng ta. The fourth point are powerful partnerships. Và điểm thứ tư đó chính là cái quan hệ đối tác mạnh mẽ. And the couple that you see here, they were my top distributors in Ukraine. Hai vợ chồng mà chúng ta thấy ở trên hình ấy là những nhà phân phối hàng đầu của chúng tôi ở Ukraine. And after the war broke out, we were able to help them. Và khi mà chiến tranh nổ ra thì chúng tôi đã có thể giúp họ. And when they came to my home to stay with me in Utah, they wanted to, of course, go and visit Nu Skin, who has been a powerful partner for them for 15 years. Và khi mà họ đến với ngôi nhà của tôi thì chắc chắn là họ đã muốn tham quan Nu Skin, đã giúp cho cuộc sống của họ thay đổi suốt 15 năm qua. Nu Skin, for me, was like the rich uncle. Nu Skin đối với tôi giống như là một ông chú giàu có. I didn't come from a wealthy family. Gia đình của tôi thì không giàu có. And I understand that many of you likely don't come from wealthy families. Và tôi cũng hiểu tất cả chúng ta ở đây rất là nhiều bạn không có gia đình giàu có, đúng không? But I used to call Blake Roney, one of the founders of Nu Skin, my rich uncle. Nhưng mà tôi thường gọi ông Blake Roney là một trong những nhà sáng lập của Nu Skin là ông bác giàu có. And Sandy Tillotson can be your rich auntie. Và Sandy Tillotson là cũng là một nhà đồng sáng lập, là bà cô giàu có. They have invested literally tens, hundreds of millions of dollars, billions of dollars to provide a partnership for us. Và họ đã đầu tư hàng chục triệu, hàng trăm triệu, hàng tỷ đô la để mà xây dựng cái công ty đối tác cho chúng ta. And our mission, and that's what my friends are pointing at here, is to be a force for good in the world. Và sứ mệnh của chúng ta như là hai người bạn của tôi đã chỉ ra ở đây là trở thành đội ngũ làm vì những điều tốt đẹp trên khắp thế giới. Who else are our partners? Who else, other than Nu Skin, who else is helping us to succeed here? Yeah, in addition to Nu Skin, there are other partners that are helping us succeed here. Bên cạnh Nu Skin thì có rất là nhiều những đối tác khác giúp chúng ta thành công ở đây. And you can see them here in the front. You can see them sitting next to you, and those are the members of this incredible organization of OTG. Họ chính là những người lãnh đạo hàng đầu, họ chính là những người ngồi xung quanh chúng ta, họ chính là những người bạn của chúng ta ở tổ chức OTG. The last point is dynamic, powerful, generous compensation. Và cái điều cuối cùng đó là chính sách trả thưởng năng động, đòn bẩy và hào phóng. I love this slide, the picture. I had my designer create this. This was my idea of a circle of people holding hands and expanding out to influence the whole world.
Và thực sự tôi rất là thích cái slide này và tôi có ý tưởng và tôi nhờ những người thiết kế ra cái hình ảnh những cái người nắm tay nhau và hình thành lên những cái vòng tròn và lan tỏa ảnh hưởng ra khắp thế giới. There's something that I love about Vietnam and the friends that I've made here and each of you. Và đó là điều mà tôi rất là yêu ở Việt Nam, những người bạn mà chúng tôi gặp gỡ ở đây và bất cứ ai trong số chúng ta ở đây. You are among the most generous, kind, loving human beings I've met in my entire career. Các bạn chính là những con người hào phóng, những con người tử tế và tốt bụng mà tôi đã gặp ở trên khắp thế giới. And I know my mission is to help as many people that are willing to work hard and become financially free to do that. Và những nhiệm vụ của tôi, sứ mệnh của tôi là giúp đỡ thật là nhiều những con người chăm chỉ, muốn thay đổi và muốn có được cái sự tự do tài chính để có thể làm được cái điều đó. I want you to make a great income so that you can take care of your family first, your own needs first. Và tôi muốn chúng ta có thu nhập tốt để mà chúng ta chăm sóc gia đình trước và chúng ta chăm sóc bản thân chúng ta trước. And then expand that, touching lives all around, not only with our products, but with your ability to give and serve. Và sau đó chúng ta mở rộng cái vòng ảnh hưởng của chúng ta chạm đến nhiều người hơn, không chỉ bằng sản phẩm mà với cái sự cho đi, bằng cái sự phụng sự. Many of you may know this company has paid me an incredible amount of income. Rất nhiều anh chị em chúng ta đã biết rằng công ty này đã trả tôi rất là nhiều tiền. I was a terrible student. I dropped out of high school. I didn't graduate from college. Tôi là một học sinh rất là kém và tôi bỏ học và tôi cũng bỏ học trung học và đại học. At 27, my resume looked like bankruptcy. Và ở tuổi 27 thì CV của tôi giống như là bị phá sản đấy. And no one asked me about any of those things when they offered me a chance to work with this incredible company. Nhưng mà không có ai hỏi tôi về những cái điều đó khi mà đưa cho tôi một cái cơ hội để mà hợp tác với Lucien. So quickly, I imagine some of you that are new, especially, and maybe some of you that have been here for a while, are asking some of these questions. Và có thể là anh chị em chúng ta ở đây một thời gian hoặc là người mới có thể có một số những cái câu hỏi này. It sounds too good to be true. Nó quá tốt để mà nó là sự thật. Network marketing? Đa cấp à? Is this legitimate? Có hợp pháp không? Yes. Chắc chắn rồi. We are a global leader, not only in innovative technology and products, but in making a real difference in the lives of our partners. Và chúng tôi là nhà lãnh đạo hàng đầu trên thế giới, không chỉ là về sản phẩm, về làm đẹp mà còn là thay đổi cuộc sống của mọi người. 50 countries, 30 plus years, traded on the stock exchanges, recognized all over the world as a leader in our field. Có mặt ở hơn 50 quốc gia trên thế giới, được giao dịch ở trên sàn chứng khoán New York với gần 40 năm và được công nhận là lãnh đạo ở rất là nhiều quốc gia. This opportunity requires effort, Cơ hội này đòi hỏi chúng ta nhiều nỗ lực, sacrifice, sự hy sinh, self-education, tự học hỏi, self-motivation, tự tạo động lực, hard work, làm việc chăm chỉ, serving others, solving problems. giải quyết vấn đề. This is a real opportunity. Đây là cơ hội rất thật. Often people believe in our industry that the opportunity was for the early adopters of the company. Nhiều người hiểu lầm rằng trong kinh doanh này thì dành cho những người mà nắm bắt cơ hội sớm. When I was in your shoes, brand new, sitting somewhere in a huge stadium, I was sincerely asking myself, is there room for me here? Where would I fit in? There's already all these successful people on the wall of fame. Và khi mà tôi cũng giống như các bạn đang ngồi ở dưới kia, khi mà lần đầu tiên nhìn đến cơ hội này và tôi khoanh tay và tôi nghĩ rằng là liệu có cơ hội cho tôi không? Có rất là nhiều người giỏi và thành công ở đây và trước ở tôi rồi. Write this down, please, and remember what I'm going to say right now. Hãy viết điều này xuống và hãy nhớ cái điều này, cái điều mà tôi sắp nói này. Real opportunities, Cơ hội thực tế, opportunities that are
focused on developing real innovation, cơ hội mà tập trung vào cái sự sáng tạo thực tế, they get better with time. nó luôn luôn tốt hơn theo thời gian. It's not about being first or early. Nó không phải là trở thành người đầu tiên hay là người đến sớm. I joined New Skin when it was 20 years old. Tôi tham gia New Skin khi mà công ty đã có 20 năm tuổi rồi. And now I'm among the top leaders in the world. How is that possible? Because this is a real opportunity. Và bây giờ tôi là một trong những lãnh đạo hàng đầu trên thế giới. Tại sao lại như vậy? Bởi vì đây là cơ hội có thật. Thank you. Has someone been successful at this? Đã có ai thành công ở cơ hội này chưa? Now, I have to be frank. All of these people sitting up here, you know, when I came and I was sitting in the back, I saw all these successful people up front. I thought there's no room for me up there. Để tôi nói thật nhé, tất cả những anh chị em đang ngồi hàng đầu này, khi mà tôi lần đầu tiên đến New Skin và ngồi ở hàng cuối kia, tôi nghĩ rằng là ở trong này toàn người thành công và không còn chỗ cho tôi nữa. If you're here this weekend, if it's the first time or the 20th time, I want you to meet these people, interview them, take pictures with them. Và khi mà chúng ta đến đây một lần đầu tiên hay là đã đến 20 lần rồi, tôi muốn tất cả anh chị em chúng ta đến lên trên này và chúng ta chụp ảnh và chúng ta có thể phỏng vấn họ. Ask them their story. Hãy hỏi về câu chuyện của họ. You will find out that they're just like you. Các bạn sẽ nhận ra là họ cũng giống như các bạn. They're just like me. Hoặc là giống như tôi thôi. Some of them even started insecure like I did and sleeping on the floor of their parents. Rất là nhiều người có thể bắt đầu giống như tôi, họ có sự không chắc chắn và có thể là họ đang ngủ trên sàn nhà của bố mẹ nữa. There are people that are just like us that succeed here, and I want you to meet them this weekend. Part of the reason you're here is to meet people here and make friends and to develop your skills and expand your network. Và có rất là nhiều những người thành công đã thành công ở đây, và cái mục tiêu của cái chương trình này là để chúng ta gặp đến đây, gặp gỡ mọi người, mở rộng mối quan hệ và học hỏi và nghe những câu chuyện của họ. Who will support me? We've talked about it. This entire event is for you, to support you, your business, your growth. Và câu hỏi tiếp theo là ai sẽ giúp tôi? Và thực sự tất cả các sự kiện như thế này là để thấy cho chúng ta thấy rằng là ở đây có rất là nhiều người giúp bạn. I signed 30 books for training. We have incredible training programs, personal development programs. Tôi vừa mới ký 30 cuốn sổ khi mà chúng ta có cái chương trình đào tạo để mà đào tạo sự tham gia công việc kinh doanh này. When I began 19 years ago, there weren't any of those things. 19 năm trước đây khi tôi bắt đầu thì không có cái chương trình đào tạo như vậy. Things keep getting better. Mọi thứ thì đang trở nên tốt hơn rất nhiều. How much money can I make? Tôi có thể kiếm được bao nhiêu tiền? Money is not everything. Tiền không phải là tất cả. But like my mom used to say, Nhưng mà giống như là mẹ tôi đã từng nói, it ranks right up there with air and water. Can you say again? Money is not everything, Yes. but in the ranking, it's right at the top with air and water, maybe food. Nhưng mà về tiền không phải là tất cả, nhưng mà xếp theo thứ tự ấy, thì nó chỉ dưới không khí và nước thôi, và có thể là thức ăn. My mom would also say when people would say, money's not everything. Mẹ tôi cũng nói là tiền không phải là tất cả, cũng giống như mọi người nói như vậy, đúng không? Money won't make you happy. Tiền không làm cho bạn hạnh phúc. My mom would say, try to pay your bills with happiness. Mẹ tôi nói rằng vậy thì hãy thanh toán hóa đơn với cái sự hạnh phúc được. You won't get very far. Con sẽ chẳng đi đến đâu đâu. Money isn't everything, but it is a tool Tiền không phải là tất cả, nhưng mà nó là một công cụ in the hands of good people trong tay của người tốt. can make the world a better place. Nó sẽ giúp thế giới trở nên một nơi tốt hơn. Yes, you can do incredibly well if you build something based on principles in partnership with this amazing company. Chắc chắn là bạn sẽ làm được rất là nhiều thứ tuyệt vời nếu như chúng ta làm việc theo đúng những cái nguyên tắc của hệ thống. Now this
forgive me for cutting you off. This last slide is a message to anyone in this room that knows Nu Skin has been in Vietnam for 10 years and maybe feels like, it's already over. There's nowhere to grow. Cái slide cuối cùng này để dành cho những ai đã ở trong cơ hội này 10 năm rồi và nghĩ rằng là cái cơ hội này hết rồi. Now there's something else you can know about me that my mother told me. Và một điều tiếp theo mà chúng ta có thể biết về tôi mà mẹ tôi hay nói. When I was a little boy, she said she was worried because I was so slow at learning to walk. Khi mà tôi còn nhỏ thì mẹ tôi rất là lo lắng bởi vì tôi học đi quá chậm. I was her fourth child and she was concerned because it was taking me so long to figure it out. Và tôi là đứa con thứ tư của mẹ tôi và mẹ tôi rất là lo khi mà tôi mãi chưa biết đi. I said, when did that change? Và tôi hỏi mẹ tôi là vậy thì khi nào con biết đi? She said, I'll never forget, we went to a wedding and you were holding on to my hand, shaking, you never wanted to let go of my hand. Và mẹ tôi nói rằng là không bao giờ mẹ quên đến cái ngày ở đám cưới ấy, thì con nắm tay mẹ và run rẩy vì không muốn rời khỏi tay mẹ. We entered the big ballroom and your eyes got huge because you saw other little children just like you. Và mẹ đưa con đến một cái phòng rất là lớn và mắt con mở to ra bởi vì con nhìn thấy rất là nhiều em bé giống con. And they were running around. Và chúng nó thì chạy nhảy tưng bừng. She said, you let go of my hand and you took off running. Và lúc đó thì con bỏ tay mẹ ra và con chạy ào đến phía chúng nó chơi. My entire life, I love seeing people succeed. Cả cuộc đời tôi thì tôi rất là thích khi mà nhìn thấy mọi người thành công. But I've always been one to say, if someone has already done something great, Nhưng mà tôi thấy rằng là nếu như chúng ta đã thấy ai đó làm điều gì đó tuyệt vời, I believe we can too, and we can actually do it better or improve upon it. thì chúng ta hoàn toàn chúng ta có thể làm được và chúng ta thậm chí còn làm được tốt hơn. I want you to look at this slide carefully. This shows some of the markets in Asia in our industry. Chúng ta hãy nhìn cái slide này thật là kỹ nhé. Nó thể hiện một số những quốc gia rất là tuyệt vời ở châu Á. And there's some things that I noticed. Vietnam is the youngest market, meaning it's the newest market for our industry. Và tôi biết Việt Nam là quốc gia thị trường trẻ nhất ở trong số các quốc gia này. And it's doing exactly half the revenue of the closest market, Thailand. Và đã có doanh số gần như bằng một nửa của thị trường Thái Lan. There are more people, significantly more, 30% more population here. Nhưng mà ở Việt Nam thì khoảng độ 30% dân số nhiều hơn Thái Lan. We still have 20, 30 years to catch up in time because Thailand was opened in the 80s. Và chúng ta còn khoảng độ 20 đến 30 năm nữa để đuổi theo bởi vì Thái Lan thì được mở cửa vào những năm 80. But the way I operate is I always want to know who is the best in the world and why. Nhưng mà cách mà tôi làm việc là tôi luôn muốn biết ai là người giỏi nhất trên thế giới và tại sao lại như vậy. Look at what Korea has been able to do. Hãy nhìn Hàn Quốc kìa, Hàn Quốc họ làm được điều gì? 51 million population and yet they're the largest direct selling country in the entire region. Họ chỉ có 51 triệu dân thôi nhưng mà họ là quốc gia có cái nền bán hàng trực tiếp lớn nhất của khu vực. Yes, you can argue that the economy is different. Chúng ta có thể tranh cãi rằng là nền kinh tế của họ thì khác. You can make lots of arguments as to why it would be impossible to reach this kind of success. Chúng ta có thể đưa ra rất là nhiều viện cớ để lý giải tại sao chúng ta lại không làm được cái điều thần kỳ như vậy. Or we can look at it another way and ask ourselves, how can Vietnam surpass what's been done before? Hoặc là chúng ta có thể nhìn theo cách khác và hỏi rằng là làm thế nào để mà Việt Nam có thể vượt qua được những kỷ lục đó. I've been to over 70 countries in the world. Tôi đã đi đến khoảng độ 70 quốc gia trên khắp thế giới. I've met hundreds of thousands of people. Tôi đã gặp hàng trăm nghìn người. And I mean this with my whole heart. Và tôi nói từ đáy lòng của mình. This country, you, my friends, hopefully many of you are my friends, but you are so
dynamic, so exciting, so well educated, so loving, so hardworking. Và tôi nói rằng những người bạn của tôi, những người Việt Nam, những người rất là năng động, những người rất là chăm chỉ, rất là có kiến thức, có kỹ năng và rất là ham học hỏi. Each one of you that I know well, each one of you has inspired me to be a better version of myself. Tất cả mỗi người bạn tôi đã trực tiếp gặp thì đều tạo cho tôi niềm cảm hứng để trở thành một cái phiên bản tốt hơn. I want you to know if you decide to write a history that's greater than any country on this list, you can do that. Và tôi có thể hứa với các bạn rằng nếu như chúng ta quyết định, chúng ta viết lên lịch sử trở thành một quốc gia còn tốt hơn cả những cái kỷ lục đây, thì chúng ta hoàn toàn có thể làm được. How do I know? Làm sao tôi biết được như vậy? Because I've done it. Bởi vì tôi đã làm được. I went to a place called Hungary with Nu Skin. Tôi đã đến một quốc gia gọi là Hungary với Nu Skin. A small country. Một quốc gia nhỏ bé. A small economy. Nền kinh tế nhỏ bé. Relatively poor people. Người dân rất là nghèo. The company didn't want to go there. Công ty không muốn mở thị trường ở đó. Even my mentor said it would be a waste of time and energy. Người thầy của tôi còn nói rằng là nó sẽ tốn thời gian và tốn năng lượng thôi. We made a decision that market would be the number one market in all of Europe. Chúng tôi đã ra một cái quyết định là biến thị trường đó thành thị trường lớn nhất ở châu Âu. The numbers looked impossible. Những con số thì dường như là bất khả thi. And in 24 months, Hungary was the number one Nu Skin market in all of Europe. Và chỉ mất có 24 tháng thì Hungary trở thành thị trường số 1 của châu Âu. And we were leading the world. Và chúng tôi là người dẫn đầu thế giới. The Japanese leaders, the American leaders, the Korean leaders were talking about a small country in Europe called Hungary. Những nhà lãnh đạo của Nhật Bản, của Mỹ, của Hàn Quốc thì tất cả họ đều nói đến những nhà lãnh đạo của một đất nước rất là nhỏ bé ở châu Âu, đó là Hungary. And in that crucible we created System 7 and we developed things that would help us expand now and open up countless markets and do incredibly well all over the world. Và chính từ thị trường đó chúng tôi đã thiết kế ra hệ thống số 7 và giúp cho Nu Skin và công việc kinh doanh phát triển ra rất là nhiều quốc gia và tạo ra rất là nhiều triệu phú đô la. And that belief, và chính cái niềm tin đó, the determination, sự quyết định đó, the effort, nỗ lực đó, the sacrifice, sự hy sinh đó, the decades of incredibly hard work, sự tập trung, thực sự làm việc chăm chỉ, have allowed me with partnership with Nu Skin đã cho phép tôi có cái sự hợp tác với Nu Skin, to be free, đã đạt được cái sự tự do, financially free, tự do về tài chính, have my time freedom, tự do về thời gian, and have the ability to work how, wherever, whenever, with whomever I want to. và cho phép tôi có thể lựa chọn được cách làm việc, nơi làm việc và bất cứ ai mà tôi muốn làm việc cùng. And I want that for you. Và tôi muốn bạn cũng làm được như vậy. My question is, Câu hỏi của tôi là who in this room, ai trong số chúng ta ở trong phòng này, no matter where you started, bất kể chúng ta bắt đầu thế nào, and no matter when you begin, bất kể chúng ta bắt đầu lúc nào, who will make a decision today ai ngày hôm nay sẽ ra cho mình một quyết định to lead this country là người dẫn dắt thị trường này, and your people người dân ở đây, and this market to lead the world and inspire the world. và cả thị trường Việt Nam trở thành hàng đầu trên thế giới và trở thành cái niềm cảm hứng cho toàn thế giới. If you have a desire and a vision and you're willing to do it, Nếu chúng ta có cái sự khát khao, có tầm nhìn và sự sẵn sàng làm điều này, whether you started today or 10 years ago, bất kể chúng ta bắt đầu ngày hôm nay hoặc là từ 10 năm trước, I'm asking you to share your decision and commitment with me right now and stand up and clap and show me how serious you are. tôi mong muốn chúng ta đứng lên, chúng ta hãy thể hiện cái sự cam kết của mình và vỗ What tay are we thật lớn. going to do with Vietnam? Cảm ơn. Woo!
người đúng không ạ? Và trong những giây phút tuyệt vời như thế này, mình mong là anh chị có thể bước ra khỏi chỗ của mình, hãy ôm 5 hoặc 10 người bạn của mình